Xin chào mọi người đến với livestream Live My Bar thường lệ vào tối thứ ba hàng tuần lúc 20 giờ trên tất cả các kênh của Mai Xuân Đạt. Đây là cái video thứ tư trong chuỗi 4 video mình chia sẻ với mọi người về lợi ích của OKR. Dành cho những ai chưa biết thì OKR là một cái tư tưởng về quản trị mục tiêu. Hiện tại nó đang rất được quan tâm và mình đang là cái người mà rất đam mê chia sẻ về cái môn này. Thì trong 3 cái livestream trước mình đã chia sẻ về 3 cái lợi ích của OKR, đó là sự tập trung, sự cam kết, sự liên kết, viết tắt bởi chữ là focus, commitment, alignment trước, xong rồi commitment, và đến hôm nay là đến chữ thứ tư là T, là tracking. Thì theo như John đưa, lợi ích của OKR có 5 chữ, đúng không? Viết tắt là chữ fact, và đây là chữ thứ tư là T, là tracking. Thì đầu tiên là mình sẽ chia sẻ với mọi người về mặt lý thuyết trước. Tức là theo những gì John đưa chia sẻ thì khi mà bắt đầu vào thực hiện một cái chu kỳ OKR, mỗi người đã có được cái bộ OKR của riêng mình rồi, bao gồm mục tiêu và các cái kết quả chính. Thì bắt đầu mọi người sẽ tiến hành làm nó. Và với OKR thì cái tính đo lường của nó được đề cao rất là cụ thể, rất là lớn. Cái người mà đẻ ra OKR ấy là cái ông Andy Grove, là cố chủ tịch và CEO của Intel ấy. Ông ta nói rằng là những cái gì mà bạn biết thì không quan trọng, những cái gì bạn làm mới là quan trọng. Đấy. Rồi cũng có rất nhiều cái câu nói khác của các cái nhà quản trị khác, ví dụ như là cái gì mà đo lường được thì mới cải tiến được, hay là cái gì đo lường được thì mới quản lý được. Đại loại là tất cả những cái ông về quản trị, ông đều coi trọng vấn đề đo lường. Mình phải nói cái này bởi vì là có một số cái quan điểm của những người mà chưa tiếp xúc sâu với OKR ấy, thì mọi người nghĩ rằng là OKR là một cái môn mà nó mang lại cái cảm xúc, nó mang lại cái tính gọi là tính gì? Tính hào hứng, cảm hứng, còn nó không chú trọng vào đo lường thì cái đấy bị sai nhé. OKR nó cực kỳ chú trọng vào đo lường. Mục tiêu thì là những cái thứ định tính, nhưng mà định lượng thì là và trong key result, trong kết quả chính, tất cả các kết quả chính đòi hỏi phải đo lường được, chứng minh được một cách rất là cụ thể. Thì khi mà bắt đầu vào một chu kỳ OKR thì mỗi một người sẽ phải cho thấy rằng là họ đang làm việc với cái bộ OKR của họ bằng cách là cập nhật nó thường xuyên, chia sẻ nó với tất cả những cái người liên quan, ai cũng có thể nhìn thấy nhau đang làm việc như thế nào. Thì theo John đưa thì và với tất cả những người nghiên cứu về OKR khác thì họ nói rằng là chúng ta nên có cái hoạt động cập nhật về OKR hàng tuần để tránh cho việc là chúng ta có thể đi lạc đường. Trong cuốn sách là High Output Management của ông Andy Grove, đây là một cuốn sách mà đang được dịch ra tiếng Việt do các bạn Alpha Book làm. Thì đây là cuốn sách xuất bản năm 1900, nếu mình nhớ không nhầm thì 1968, hoặc là muộn hơn mình không nhớ, 84 hay sao ấy, không nhớ lắm. Thì đây là cái cuốn sách đầu tiên, có thể nói là cuốn sách đầu tiên nhắc tới cái cách quản trị mục tiêu theo kiểu Intel, mà ông Andy Grove ông đặt tên cho nó là IMBO, tức là MBO, Managed by Objective, kiểu Intel. Ông viết tắt là IMBO. Và ngay cả trong cuốn sách đó ấy, thì nó cũng chưa nhắc đến cái khái niệm là OKR. OKR là khái niệm về sau này ông John đưa ông ấy đặt cho nó cái tên đó. Thì trong cuốn sách đấy nó có một cái đoạn rất là ngắn, nó nói về việc là một người có mục tiêu thì cần phải có các cái kết quả chính đi kèm. Thế thì có một cái ví dụ như này, mình đọc ở trong cuốn sách đấy, mình thấy cái ví dụ này nó mô tả về OKR một cách rất là sơ khai, nhưng mà mô tả xong chúng ta hiểu ý nghĩa ngay. Giả sử chúng ta phải đi ra sân bay trong vòng 40 phút, và trên cái quãng đường 40 phút đó chúng ta sẽ mất 10 phút để qua cái đoạn đường thứ nhất, mất 15 phút để qua cái đoạn đường thứ hai, rồi mất 15 phút để qua cái đoạn đường thứ ba. Thế thì để đi ra tới sân bay thì chúng ta phải đi qua 3 đoạn đường với 3 cái khung thời gian như vậy.
Thế thì, nếu giả sử mà chúng ta đi được khoảng 15 phút rồi mà thấy vẫn chưa đi xong đoạn đường thứ nhất thì chắc chắn là chúng ta đang đi nhầm đường, đang đi sai đường rồi. Và nếu chúng ta không có cái hành động nào đó kịp thời để quay trở lại cái đường đúng thì chắc chắn chúng ta không đạt được cái mục tiêu là đến sân bay trong vòng 40 phút, đấy là điều chắc chắn. Đó. Thì thông qua cái ví dụ đấy ấy, cho chúng ta thấy rằng là các cái kết quả chính trong một cái bộ OKR, tức là Key Result ấy, nó có cái khả năng, nó có cái tính chất giúp chúng ta đo lường xem là chúng ta đang đi đúng hướng hay là không. Liệu chúng ta cuối cùng chúng ta có đạt được mục tiêu hay là không. Đó. Thì thay vì việc là chúng ta cứ đi và hy vọng rằng là 40 phút chúng ta sẽ đến sân bay thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra từng cái đoạn đường nhỏ. Thì ý nghĩa của OKR sơ khai theo Andy Grove nó là như vậy. Thì Key Result nó là những cái cột mốc, nó là những cái kết quả cho thấy rằng là chúng ta đang tiến tới đích một cách khả thi. Và bất cứ lúc nào mà chúng ta chưa khỏi đích thì chúng ta sẽ biết và chúng ta sẽ thay đổi cái phương pháp, thay đổi cái hướng đi, thay đổi cái cách làm để làm sao chúng ta vẫn đạt được cái mục tiêu là đến được đích. Thì đối với OKR ấy, khi mà bắt đầu làm mọi người phải làm nó và mọi người phải track nó, phải kiểm tra nó, phải cập nhật nó hàng tuần, phải cập nhật nó hàng tuần. Thì cái việc mà cập nhật liên tục như này nó sẽ giúp chúng ta biết là chúng ta có đang đi đúng đường hay là đi lệch đường. Tóm lại là về mặt lý thuyết thì ông John Doerr ông chỉ nói đơn giản vậy thôi. Trong cuốn sách Measure What Matters thì ông ấy có nói rõ ra hơn một chút, nhưng mà về tóm gọn lại thì nó cũng chỉ có như vậy. Đó. Bây giờ mình sẽ chia sẻ về cái câu chuyện của mình khi mà sử dụng OKR. Ở đây á, mọi người khi mà quản lý công việc, quản lý nhân viên, quản lý công ty, mọi người có bị cái tình trạng là mình mù mờ về cái tình hình làm việc của đội ngũ của mình không? Có bị cảm giác là mình không có kiểm soát được. Và đôi khi là mình ở cái thế, dù là mình là sếp nhưng mà mình ở cái thế là chịu trận. Tức là đến lúc nào mà nó hỏng rồi thì mình mới biết. Và mình không kiểm soát được, mình lúc nào cũng ở trong trạng thái lo lắng, lờ mờ và không hiểu rõ cái đội ngũ của mình. Rồi, chị Quỳnh có nói là thường xuyên, có ai có bị vấn đề đấy nữa? Và cái cảm giác, cái hệ quả của cái chuyện đó là rồi có hậu quả mình mới biết. Cái chuyện đấy em cũng gặp quá nhiều trong suốt rất nhiều năm thành lập công ty. Và cái hậu quả ở đây nó không chỉ đơn giản là cái việc là mình thất bại với các mục tiêu và mình bắt đầu có cảm giác khó chịu với nhân viên. Bởi vì mình thấy rằng các bạn làm việc kiểu gì mà nó không cam kết, nó không chủ động. Đến lúc hỏng rồi nó mới nói. Và cảm xúc của mình rất là tiêu cực. Nhưng mà cái đáng sợ nhất của cái trạng thái là mơ màng không rõ ràng về đội ngũ, về công ty của mình ấy, đó là mình không bao giờ yên lòng. Mình lúc nào cũng hoang mang. Bởi vì một trong những cái thứ mà con người sợ nhất đó là sự mơ hồ. Chúng ta để ý là chúng ta cứ xem phim ma, cái phim nào mà nó nhảy ra một phát ngay từ đầu thì chúng ta không sợ. Kiểu mấy cái phim như là Xác Sống ấy, nó mà xuất hiện ngay từ đầu thì nó chỉ là cái phim kinh dị xem cho vui thôi. Còn cái phim ma thực sự đó là con ma từ đầu đến cuối phim nó chả xuất hiện. Có những cái phim là đến cuối cùng rồi nó cũng vẫn không xuất hiện để chúng ta mặc sức tưởng tượng và chúng ta cảm thấy sợ hãi. Thì bản chất con người từ thời xa xưa, từ thời khai sinh là nó ẩn chứa trong mình một cái nỗi sợ, là nỗi sợ cái sự mơ hồ. Thì cái việc mà chúng ta không nắm rõ được về công việc của tập thể, công việc của nhân viên, chúng ta không biết là khi nào nó sẽ có lỗi, nó đang chạy đến đâu rồi và liệu cái mục tiêu của nó có thể đạt được hay không vậy. Nó làm cho chúng ta lo lắng mỗi ngày, hàng giờ và khiến cho chúng ta không thể nhìn rõ được là chúng ta cần phải ra quyết định như nào. Chúng ta nên sửa chữa các vấn đề ở đâu, làm sao để thúc đẩy được mọi thứ. Và khi bắt đầu tổ chức, bắt đầu công ty nó dần lớn lên, 5 người, 10 người, 30 người, 50 người, 100 người, nhiều trăm người, thì cái nỗi sợ đấy càng ngày nó càng lớn. Đến lúc mà chúng ta không còn kiểm soát được nữa, thì chúng ta bắt đầu tìm cách. Thì có những người tìm cách kịp và có những người tìm cách không kịp. Những cái công ty mà lãnh đạo ở cái chế độ mơ hồ, mơ màng, không rõ ràng như vậy ấy, mà vẫn tồn tại, đấy là do thứ nhất là cái đội ngũ của họ là họ cũng giỏi, cho nên là lãnh đạo không có chỉ đạo được sâu sát thì họ vẫn chạy được việc, nhưng mà họ sẽ không chạy được tối đa. Hoặc là công ty đó ban đầu được xây dựng trên một cái nền văn hóa tốt, một cái quy trình tốt, nên là sau anh em cứ bám vào đấy mà chạy. Nhưng rồi sẽ đến một lúc nào đó thì
những cái cũ đó nó sẽ không giúp được cho cái việc công ty phát triển. Đó. Thì mình đã có rất nhiều năm ở trong cái trạng thái đó. Mình nhớ là bắt đầu từ khi mà lên khoảng 15 người đổ lên là mình không còn biết là nhân viên đang làm gì. Giao việc không biết là nhân viên có nhớ hay không. Đến lúc kiểm tra việc thì công việc hầu như là nó không đúng như ý mình. Nó không hoàn thành, hoặc là nhẹ hơn thì nó hoàn thành nhưng mà không đúng ý mình. Và mình luôn cảm thấy là ngứa ngáy, khó chịu về cái chuyện đó. Đấy. Thế thì khi mà áp dụng OKR ấy, mình có đọc cái cuốn Measure What Matters, ông có nói về 4 cái bốn cái siêu quyền lợi superpower của OKR. Thì superpower thứ 3 đó là theo dõi và điều chỉnh. Nhưng mà thực ra là mình cũng không có hiểu cái đoạn đó lắm, cho tới khi mình thực sự làm OKR. Quý đầu tiên mình vẫn chưa có cảm nhận được cái sức mạnh của cái tracking. Mình chỉ biết được là khi làm OKR thì bắt buộc là sếp và nhân viên sẽ phải trò chuyện riêng tư một với nhau hàng tuần, để trao đổi về cái bộ OKR của bạn nhân viên. Nhưng bởi vì là cái quý đầu tiên đấy, bọn mình set OKR thì nó cũng chưa thực sự là hoàn chỉnh, nên là mình chỉ biết họp, ok, mình cảm giác là công việc nó có tiến triển hơn, nhân viên nó có vẻ tập trung và cam kết hơn, nhưng mà cũng chưa có rõ cái lợi ích lắm. Mình chỉ biết là hoặc là làm OKR hoặc là mình sẽ phải giải tán công ty, nên là thôi cứ làm. Nhưng đến quý thứ hai đầu tiên là cái lợi ích về sự liên kết nó xảy ra trước. Trong cái video trước mình đã chia sẻ, đó là nhân viên của mình chủ động đi tìm nhau để đàm phán về các cái con số trong bộ OKR trước khi các bạn làm. Và sau khi mà các bạn ấy bàn bạc kỹ và mình cũng đưa ra được bộ OKR của công ty nó tương đối là tốt rồi, thì mình bắt đầu để ý đến một cái hiệu quả của OKR, và mình không tưởng tượng được là nó sẽ có cái hiệu quả đó. Đó là tất cả các cái cuộc check-in một hàng tuần giữa mình và nhân viên ấy, mình rất là thích. Mình rất là thích những cái cuộc check-in đó. Lý do là thông qua một cuộc check-in kéo dài khoảng 60 phút đến 90 phút thì mình bắt đầu hiểu là nhân viên đang làm gì, có làm việc hay là không, có cam kết với cái bộ OKR mà các bạn ấy đang sở hữu hay là không. Và bởi vì là các bạn ấy thường gặp mình và bạn ấy nói chuyện về cái bộ OKR hết tuần này đến tuần khác, nên là dần dần tự dưng mình thấy là mình nhớ được các cái cuộc họp trước. Bình thường ấy, khi mà họp với nhân viên mà kiểm tra công việc ấy, thì mình không nhớ được là cái buổi trước họp cái gì. Thậm chí mỗi buổi họp lại họp về một vấn đề khác nhau. Và đôi khi mình phải mất một cái thời gian đầu của buổi họp để mình cố nhớ xem là mình đang nói về cái chuyện gì. Bởi vì những cái cuộc họp trước là không còn nhớ nữa. Nhưng bởi vì OKR ấy, nó lặp lại cùng một cái bộ OKR hàng tuần, nên là dần dần bắt đầu mình thấy là cái việc này nó báo cáo này, nó nói này, là mình biết rồi này. Tuần trước nữa mình với nó nói cái chuyện này này. Đó. Và bắt đầu mình tham gia được vào câu chuyện của nhân viên dễ hơn. Bình thường mà họp với nhau khoảng 30 phút đi, thì mình mất béng nó 10 phút đến 15 phút đầu để mình nhớ xem là đang họp cái chuyện gì. Và họp xong thì cần phải đạt được cái chuyện gì. Nó rất là căng thẳng, dẫn tới là cuộc họp nó không hiệu quả. Khi gần hết giờ rồi thì vẫn chưa họp được cái gì cả. Và cảm thấy rằng là cái cuộc họp đấy nó vô bổ, nên là cũng không thích họp lắm. Còn với OKR thì mỗi một lần họp theo tiêu chuẩn của một buổi check-in, mình tìm được của ông Philip Castro, là một cái nhà tư vấn về OKR ở bên châu Âu. Ông ta nói rằng là trong một buổi check-in các bạn phải trả lời những cái câu hỏi. Đó là công việc đến đâu rồi, có cái gì nó đang bị trễ, trở ngại là gì, nguyên nhân ở đâu, giải pháp là gì, và mức độ tự tin của cái người sở hữu OKR với cái bộ OKR đấy cho tới cuối chu kỳ là nó còn tốt hay là không. Thì những câu hỏi đấy được lặp đi lặp lại. Và nhờ cái sự lặp đi lặp lại, bắt đầu mình nhớ được thông tin và mình tham gia họp với nhân viên tốt hơn. Khi các bạn nói ra những cái khó khăn, khi bạn nói ra những cái thứ các bạn đã làm, mình bắt đầu nhớ được là cái này lần trước nó nói là nó làm và bây giờ nó báo cáo, ok, tốt đấy. Cái trở ngại này lần trước nó nói rồi, thế mà bây giờ lại thấy nó nói lại. Khả năng là nó đang chưa làm. Thế mình mới lật lại cái lịch sử của cái check-in để mình xem là tuần trước cụ thể bàn cái gì. Nếu mình cảm giác là mình cần có cái thông tin nó chính xác hơn. Và bởi vì bọn mình dùng cái phần mềm bọn mình tự build là VN-OKR, trong đó nó có lưu cái lịch sử của các cái cuộc nói chuyện. Nên là bất cứ khi nào mà mình cảm giác là thông tin nó chưa chính xác ấy, thì mình vào phần mềm và mình bấm vào xem lịch sử. Ngay lập tức là mình sẽ biết là tuần trước nữa, tháng trước là mình với nhân viên đã trao đổi những vấn đề nào. Đó.
Và cái lợi ích nữa, một lợi ích mà mình cảm thấy rằng là nhờ cái chuyện tracking hàng tuần như này ấy, đó là bởi vì mình nhớ công việc, nhớ thông tin, nên là nhân viên không giấu cái thông tin đấy đi được. Mọi người tưởng tượng là nếu mà chúng ta có một nhân viên mà không chủ động làm việc, không cam kết nhé, cuộc họp này chúng ta nói chuyện xong, đến cuộc họp sau chúng ta là sếp, chúng ta quên đi mất rồi, thì nhân viên sẽ thử xem phản ứng của chúng ta thế nào. Nếu mà chúng ta quên rồi thì nhân viên sẽ im ỉm đi. Còn nếu mà chúng ta nhớ thì nhân viên sẽ ngại ngần nhận lỗi. Đó. Nhưng với cái việc là tracking hàng tuần đấy, thì trí nhớ của mình nó tốt hơn và mình có thể xem lại cái dữ liệu cũ. Nên là mình thấy rằng các bạn nhân viên đã bắt đầu không còn tránh né những cái việc, khó khăn, những cái rắc rối và không còn tránh né ngay cả cái tính lười biếng của các bạn ấy nữa. Các bạn biết rằng là không có cách nào để tránh cả. Thế là dẫn tới cái việc là các bạn ấy bám sát vào cái bộ OKR hơn. Những gì mà đã hứa với nhau là làm ấy, thì các bạn ấy sẽ làm. Đó. Thì đấy là cái quý thứ hai khi bọn mình làm OKR là mình bắt đầu thích các cuộc check-in. Bởi vì là các cuộc họp nó trở nên, dễ chịu hơn với mình là một người sếp. Mình không đôi khi nói thật với mọi người, đôi khi sếp cũng rất là xấu tính. Bữa trước họp mà sếp nói gì ấy, nhiều khi sếp không nhớ. Và nếu mà sếp nhớ ra ấy, nhưng mà nhiều khi là chúng ta ngại nhắc lại. Bởi vì trong cái trí nhớ, trong cái cuộc họp trước ấy, có một số vấn đề liên quan tới chúng ta mà chúng ta cần thực hiện, hoặc là cần, hỗ trợ nhân viên, hoặc là cần phải, nhận báo cáo từ nhân viên, vân vân. Nhưng mà chính chúng ta cũng quên mất, nên là bản thân chúng ta nhiều khi trong cuộc họp ấy, là chúng ta cũng cố tình lờ đi những cái thông tin mà nó làm cho bản thân mình, bị xấu hổ. Đấy, còn khi check-in ấy, thì cũng không lờ đi được. Thế trong cái câu hỏi số 4 khi mà check-in đó là giải pháp là gì ấy, thì giả sử trong một cái cuộc, check-in, giữa nhân viên và mình, nhân viên thấy rằng là có một cái trở ngại mà chỉ có ông sếp mới giải quyết được thôi, và nhân viên đã trình bày rồi, ông sếp OK rồi. Ông sếp nói là "OK, thế thì anh sẽ cùng em làm cái việc này." Tất nhiên là trách nhiệm vẫn là ở nhân viên, tức là nếu mình đồng ý với nhân viên là mình sẽ làm ấy, thì, nhân viên sẽ phải có trách nhiệm là lôi kéo mình vào cái câu chuyện đó, nhắc mình làm cái việc đó. Nhưng mà thực ra đến lúc mà quên rồi ấy, thì lỗi ở nhân viên một phần, lỗi ở sếp cũng có. Cho nên là khi gặp lỗi là hai bên là cứ ngấm ngầm trong các cuộc họp là hai bên cứ ngấm ngầm giấu cái thông tin đi và không giải quyết cái vấn đề một cách, trọn vẹn. Mọi thứ nó cứ lôi dần đi. Và các sếp ở đây mọi người có để ý không? Là chính cái tính ngại ngần và giấu dốt, từ cả sếp và nhân viên khiến cho cái công việc, cái tập thể của chúng ta ấy, càng ngày nó càng mù mờ. Chúng ta chỉ tập trung nói chuyện tới những cái gì đã hoàn thành, còn những cái gì không hoàn thành thì nếu lỗi của cả hai thì sếp và nhân viên sẽ, gọi như là, ngấm ngầm cùng nhau giấu đi. Còn nếu mà lỗi chỉ ở nhân viên mà sếp nghĩ rằng là không có lỗi ở mình ấy, thì lại tập trung vào câu chuyện là mắng nhiếc, trách móc. Đó, dẫn tới là càng ngày mọi thứ nó càng mù mờ và không ai nói thật với nhau một cái câu nào cả. Đó. Đấy là cái quý thứ hai. Tức là quý thứ hai thì bọn mình setup OKR nó cũng tương đối là OK rồi. Cho nên là cái chuyện tracking ấy là mình rất là thích. Mình thích các cuộc họp hơn. Và đến quý thứ ba, bởi vì hai cái quý đầu tiên thường là setup OKR nó sẽ không đúng đâu. Những cái mục tiêu có thể nó sẽ không thực sự quan trọng. Quý thứ hai thì nó khá hơn một chút. Nhưng mà do quý thứ hai mới thực sự là cái quý mà làm OKR chuẩn, nên là công việc nó bắt đầu tiến triển từ quý thứ hai. Thì đến quý thứ ba ấy, là cái việc thiết lập OKR nó sẽ dựa vào rất nhiều cái dữ liệu lịch sử của quý thứ hai để bắt đầu thiết lập ra bộ OKR của quý thứ ba. Rất nhiều các cái mục tiêu, rất nhiều các cái key result, rất nhiều cái công việc mà chưa hoàn thiện ở quý thứ hai làm OKR nó sẽ được di chuyển vào quý thứ ba của OKR. Mọi số liệu bắt đầu nó có ý nghĩa hơn, nó đúng hơn. Quý thứ hai vẫn chưa đúng bởi quý thứ nhất là thiết lập sai, nên là quý thứ hai nó chỉ thiết lập được cái bộ OKR nó tốt nhưng mà nó dựa trên những cái cảm quan thôi. Nhưng quý thứ ba bắt đầu nó tốt hẳn, bộ OKR nó tốt hẳn. Các dữ liệu nó dựa trên dữ liệu lịch sử, nó dựa trên phán đoán của lãnh đạo của từng người để bắt đầu thiết lập ra được một cái chu kỳ thứ ba, quý thứ ba áp dụng OKR với những số liệu thực sự là đáng để tồn tại trong các cái bộ OKR. Đấy. Thì bắt đầu là cái việc tracking và cái việc check-in ấy, nó lại càng chi tiết hơn nữa.
mọi người bám sâu bám sát vào cái việc là, đi theo cái OKR của mỗi người, không còn phải lo những cái việc phát sinh, những cái việc, ngoài lề. Mọi người thấy rằng là chỉ cần làm tốt cái bộ OKR thôi thì nhóm mình sẽ tốt và công ty mình nó sẽ tốt lên. Đấy. Và ở quý thứ 3 ấy, thì mình chứng kiến một cái lợi ích ở trong cái việc tracking, đó là bỗng một ngày mình nhận ra là công ty mình với gần 150 nhân viên, mình chưa bao giờ nhớ được hết tên mọi người. Mình cũng không, thậm chí là mình gặp một bạn nào đó ở hành lang có thể biết tên bạn ấy nhưng mà mình chưa chắc mình biết bạn làm gì. Đấy, khá là mù mờ về công ty. Thì, đến quý thứ 3 khi bắt đầu check-in được một thời gian, mình không nhớ là bao lâu, thì tự dưng là mình nắm được là bạn nhân viên nào đang là người có hiệu suất kém và kéo thụt lùi cả đội, thậm chí cả công ty lại. Bạn nhân viên nào đang có hiệu suất cao, đang có tốc độ đạt được mục tiêu cao, đang đóng góp vào cái mục tiêu của công ty một cách, tức là nhiều giá trị, là mình biết lý do tại vì sao. Bắt đầu mình quan sát bảo: "Ủa, tại sao mình lại bắt đầu biết tới nhân nhân viên nhỉ?" Mình nắm được công việc của cả nhân viên cấp rất là thấp, đó, nhân viên giỏi nhất và, tốt nhất trong một phòng ban là mình biết. Thì, sau đó mình mới để ý và mình có vào vào trong các lịch sử của trưởng nhóm, của nhân viên và của phó giám đốc để xem lại. Thì mình thấy rằng, trong cái cuộc check-in của mình với bạn phó giám đốc, bạn ấy có nêu ra những cái trở ngại và trong cái phần nguyên nhân bạn ấy nói rất rõ là trở ngại này đến từ nhóm nào, đến từ nhân viên nào, đến từ dự án nào, đến từ công việc nào. Và mình có đi xem cái check-in nháp của bạn trưởng nhóm thuộc về phó giám đốc đó quản lý, thì mình thấy là, trong cái check-in của trưởng nhóm với phó giám đốc, nó có cái báo cáo tương tự như vậy. Bởi vì một bạn nhân viên của nhóm đang có cái chỉ số công việc, đang làm OKR chưa tốt, nên bạn ấy trở thành vấn đề, trở thành nguyên nhân của cái nhóm đó. Và ngay lập tức nó sẽ được report lên cho phó giám đốc trong cái cuộc check-in giữa trưởng nhóm và phó giám đốc. Và tiếp theo là trong cái cuộc check-in giữa phó giám đốc và mình, thì thông tin đó tiếp tục được đưa ra, được đưa ra. Đấy. Thì mình thấy là, khi mà một tổ chức đã dùng OKR một cách hoàn chỉnh, được thiết lập một cách, chặt chẽ, thì cái việc thông tin từ dưới lên trên ấy, nó bắt đầu được chảy một cách rất là đều đặn, thuận lợi và chính xác. Mọi thông tin từ dưới nó cứ đẩy dần lên trên, đẩy dần lên trên. Và đến mình là cái người cấp cao nhất là giám đốc. Công ty mình là có 4 cấp: cấp giám đốc, cấp, phó giám đốc, cấp trưởng nhóm và cấp nhân viên, 4 cấp là khá xa đấy. Bây giờ mà mình thành lập công ty mình chỉ thích 3 cấp thôi, giám đốc, các trưởng nhóm và nhân viên. Nhưng mà công ty Sale Ngon của mình có tới 4 cấp. Thì cấp cuối cùng là gần như chả bao giờ nói chuyện với sếp, cho nên là sếp có hiểu gì về công việc của nhân viên đâu. Đó. Nhưng mà với OKR thì, mình rất là thích, mình nắm được toàn bộ những cái vấn đề của công ty. Đâu là dự án tốt, đâu là dự án chưa tốt, tại sao nó chưa tốt, nhân viên nào làm tốt, nhân viên nào làm chưa tốt. Và mình cảm thấy tự tin hơn rất rất nhiều vào cái chu kỳ thứ 3 khi mình áp dụng OKR. Đó là những dữ liệu, có ý nghĩa với công ty mình đều nắm được. Không chỉ nắm được cái dữ liệu tổng mà mình nắm rất là chi tiết từng vấn đề. Đó. Và Sale Ngon là một cái agency về Google Marketing, trong đó nó có những cái mảng, dịch vụ như là làm SEO, làm Google Ads, vân vân. Thì bản thân mình là người thành lập công ty và mình là cái người nghiên cứu, về Google Marketing tương đối là kỹ. Nhưng mà khi mà công ty nó lớn quá, mình không trực tiếp tham gia vào các dự án, thì mình không biết tình hình của các dự án, cứ để thả nó tự trôi. Đó, bản thân mình cũng không có cơ chế nào để mình có thể nhúng tay được vào từng dự án. Nhưng khi làm OKR đến chu kỳ thứ 3 ấy, mình biết dự án nào không tốt, biết là người kỹ thuật làm dự án đấy là ai, biết là, nhân viên kinh doanh làm cái dự án đấy là ai, và biết luôn là lý do tại sao dự án đấy nó đang bị chậm trễ. Nó vướng ở vấn đề khách hàng hay là vướng ở vấn đề kỹ thuật. Và khi mình biết được và mình thấy rằng là trong cái phần giải pháp ấy, của các bạn phó giám đốc, các bạn nêu ra thì đều không thực hiện, không xử lý được cái trở ngại. Cái vấn đề là một cái dự án, có nhiều cái đặc tính kỹ thuật nó đang bị chậm. Và lúc đó mình trực tiếp mình nói với các bạn phó giám đốc là "Dự án này anh biết cách xử lý. Em tổ chức cho anh trong tuần này
một cái buổi họp dự án, anh sẽ tham gia với đội dự án và anh sẽ nói cho các bạn ấy cách làm. Bình thường khi mà không làm OKR thì không bao giờ có cái chuyện đó. Bởi vì thứ nhất là mình không nắm được cái dự án. Thứ hai nữa là mình cũng không biết là nó đang có vấn đề. Và thường ấy, bọn mình phát hiện, tức là bản thân mình chỉ phát hiện ra vấn đề khi nào? Một là khi có khách hàng trực tiếp nhắn vào điện thoại hoặc Facebook của mình phàn nàn về dự án thì mình mới biết. Cái giai đoạn 2017, 2018 cái chuyện đấy là nhiều như cơm bữa. Mình cảm thấy là làm việc nó rất là gọi như là, áp lực, bởi vì không biết là lúc nào là dự án nó fail. Đó, khi mà gặp ai đó ở ngoài ngoài công ty ấy, người ta nói rằng là "Chào anh Mai Xuân Đạt, tôi là khách hàng của bên anh", thì mình đều cảm thấy rất là lo lắng, bởi vì không biết là họ có chuẩn bị mắng mình hay là không. Lúc nào nó cũng vậy, bởi vì mình không nắm được. Nhưng khi làm OKR là mình nắm được, và mình trước khi dự án nó thất bại, trước khi dự án nó bị, hủy, khách hàng đòi trả lại tiền. Đợt đó là cái 2017, 2018 mình kiếm được khá nhiều tiền nhưng mà toàn phải đi trả lại thôi. Đó, mà khổ một cái là tiền về thì mình đâu có để lại đâu, mình đầu tư tiếp, mình thuê văn phòng, mình thuê nhân viên, cho đến lúc trả lại hợp đồng nó rất mệt mỏi. Đấy, nhưng khi làm OKR, khi mà dự án nó bắt đầu nó có vấn đề là mình đã biết rồi. Và nếu mình biết giải pháp thì mình sẽ tư vấn cho các bạn ấy là để tránh cái chuyện là dự án nó fail. Đó. Và cho đến bây giờ năm nay là năm 2011 thì sau, mình đã bàn giao lại SEO ngon cho, một bạn phó giám đốc, bây giờ làm giám đốc điều hành từ tháng 10 năm ngoái, tức là từ quý 4 năm ngoái. Thì trong vòng 6 tháng, quý 1 quý 4, quý 1 và chuẩn bị gần hết quý 2 thì cái tốc độ tiến triển của các cái dự án nó đạt tới 90% là đúng hạn. Tức là gần như không có dự án nó bị sai hạn, không phải là vì nhân viên mình đã giỏi lên, mà bởi vì là bọn mình đã tracking liên tục. Và khi tracking như thế ấy, trong một dự án nó có N bước nhiều lắm, cực kỳ nhiều bước. Nhưng khi tracking hàng tuần thì bước nào mà nó có lỗi một cái thì ngay lập tức là các bộ phận liên quan này, sếp cấp trên trực tiếp này, thậm chí là giám đốc này, và đến như mình là bây giờ đứng vào vai là chủ tịch hội đồng quản trị, tức là không trực tiếp điều hành. Một tháng check in với bạn giám đốc điều hành SEO ngon một lần thôi, nhưng mình cũng nắm được là dự án nào đang có vấn đề. Đó. Thì nó giống như cái ví dụ của Andy Grove, đó là việc là đi ra sân bay chúng ta phải check, kiểm tra cái 3 đoạn đường xem là có đi đúng thời gian hay không, thì một dự án cũng vậy. Khi được kiểm tra liên tục, checking liên tục thì nó sẽ phát hiện ra được kịp thời các cái vấn đề. Và một người không giải quyết được thì hai người không được thì ba người không được thì cả công ty vào giải quyết. Còn xin thưa là một cái dự án nào đó nếu cả công ty nhảy vào giải quyết rồi mà nó vẫn không hoàn thành được thì rõ ràng là lỗi nó không phải là ở bạn nhân viên, đúng không? Nhân viên nếu không chịu làm thì đã đành, nhưng nhân viên cố gắng làm rồi, đã báo cáo với cả cấp trên về chuyện là dự án đấy nó có khả năng bị fail rồi, đến giám đốc cũng nhảy vào rồi, thì đâu còn lỗi của nhân viên nữa, đúng không? Rất nhiều anh chị hỏi mình rằng là OKR ấy, nó không có dọa dọa phạt, không có hứa thưởng và nó cố gắng phải được tách khỏi cái vấn đề, bồi thường, tức là tiền tiền thu nhập của tiền lương của nhân viên ấy. Thì nếu mà một nhân viên đến cuối chu kỳ mà thất bại thì làm sao? Thì mình trả lời là khi làm OKR rồi thì các anh chị sẽ không có cái câu hỏi đó. Nó sẽ không có tình huống rằng là một nhân viên tự dưng thất bại khi mà tổng kết vào cuối chu kỳ. Gần đây công ty mình có một bạn nhân viên được báo cáo lên là có 6 tháng làm việc rất là tệ. Và khi mình nghe được thông tin đấy thì mình rất là thắc mắc, mình bảo là khoan, có cái điều gì đó sai sai ở đây. Không thể như vậy được. Không thể có một nhân viên nào mà tệ liên tục 6 tháng được. Đó. Một nhân viên tệ giỏi lắm là trong vòng 4 tuần. Sau đó phải tiến bộ. Bởi vì trong 4 tuần đó ấy, là bạn ấy sẽ tracking cái OKR của mình hàng tuần với cấp trên. Và nếu bạn ấy gặp khó khăn thì ngay lập tức cấp trên phải có trách nhiệm là hỗ trợ, dẫn dắt, đồng hành cùng bạn ấy trong việc tìm ra các giải pháp. Đó. Nếu mà không tìm ra được giải pháp mà bạn ấy không thay đổi thì có thể dẫn tới việc là bạn ấy sẽ cần phải thuyên chuyển qua một bộ phận khác phù hợp hơn. Và nặng nề nhất là nếu một nhân viên gặp vấn đề liên tục, sếp đã hỗ trợ rất nhiều, vai trò của sếp đã gần như là ngon lành rồi, mà nhân viên vẫn chây lì không làm việc thì rõ ràng là đến tuần thứ 5, thứ 6 là bạn đó sẽ không còn là người phù hợp nữa và sẽ không thể ở lại công ty tới 6 tháng mà nói rằng là làm việc tệ được. Và khi mình kiểm tra kỹ càng thì đúng là nó trở thành một cái lỗi hệ thống đối với cả một cái dây
từ phó giám đốc cho đến trưởng nhóm cho đến nhân viên. Đó. Một người mà tệ liên tục 6 tháng là một cái điều rất vô lý. Nó giống như việc là nếu mà mình ra sân bay mình phải đi qua 3 đoạn đường, mỗi đoạn đường tốn 10-15 phút. Thế không thể nào có một cái đoạn đường mà mình đi lạc tới 45 phút được, đúng không? Bởi vì đi lạc tới 20 phút là mình đã biết rồi. Không có cái chuyện là nếu mà trekking mà chúng ta lại đi lạc đường được. Và chẳng may á, nếu có thực sự là không thực hiện được cái OKR ấy, thì cái việc đó nó đã được biết từ rất sớm trong những cái cuộc check-in hàng tuần. Đấy. Và bởi vì chúng ta biết được có những cái OKR của nhân viên nhất định này, của phòng ban kia hoặc là của giám đốc đi, nó sẽ thất bại. Thì chúng ta có rất nhiều các cái cách phản ứng trong cái trường hợp đó. Hoặc là chúng ta phải nỗ lực để đẩy cái OKR nó trở lại cái con đường. Hai là chúng ta thay đổi cách làm. Cách làm cũ không được. Ba, thậm chí là chúng ta thay đổi chính cái bộ OKR. Một cái bộ OKR giả sử như là doanh số, bây giờ nói đơn giản đi, một công ty bán sản phẩm doanh số là cần 3 tỷ trong quý 2 này đi, thì chúng ta thấy rằng là mới hết tháng 4 ấy thì doanh số đã được 1 tỷ rồi, tốt, mọi thứ là ok. Nhưng đầu tháng 5 một cái là Covid, và bởi vì Covid là một cái trở ngại khách quan, công ty về mặt chủ quan không thể xử lý được. Với một cái sản phẩm ví dụ như là sản phẩm cắt tóc này, sản phẩm gì đó mà bắt buộc phải đến cửa hàng ấy. Đấy. Thì rõ ràng là việc Covid nó chắc chắn nó sẽ khiến cho doanh số 3 tỷ là 100% là không đạt được. Mà lỗi không phải là của ai hết. Đây là cái lỗi khách quan. Vậy thì chúng ta không thể nào duy trì một cái mục tiêu vô lý mà chắc chắn nó sẽ thất bại. Chúng ta sẽ đổi cách, chúng ta sẽ đổi hướng, chúng ta sẽ đổi OKR, chúng ta sẽ dừng việc kinh doanh lại và tập trung qua việc đào tạo, ví dụ như vậy. Thì nó sẽ không có tình huống là một nhân viên nào đó tự dưng lại bị thất bại vào cuối chu kỳ. Khi làm OKR ấy, nó sẽ không có tình huống đấy, chắc chắn không có tình huống đó. Nó chỉ có cái tình huống là một nhân viên cố tình không làm việc dựa trên bộ OKR của bạn ấy, dù đã được cái sự kèm cặp, được cái sự hỗ trợ, được cái sự thúc đẩy từ sếp hàng tuần mà vẫn không làm, thì 1 tháng thôi là bạn ấy nghỉ. Đó. Trên thực tế thì sau 6 tháng triển khai OKR tại Sale Ngon thì mình cũng hơi giật mình, đó là cái lượng nhân viên tự động nghỉ ấy, nó rơi vào 30%. Bọn mình từ 140 nhân sự mà xuống 100 nhân sự rất là nhanh. Nhưng mà cái điều hay là sau khi những nhân sự đấy không làm việc nữa thì cái performance, cái hiệu quả, cái hiệu suất của công ty thì nó lại không bị giảm, thậm chí là nó có xu hướng nhích lên. Và cho tới bây giờ nhé, là Sale Ngon chỉ còn hơn 80 nhân sự, Sài Gòn đâu đó là 10, ngoài này khoảng 70. Đấy. Nhưng mà doanh số của bọn mình là đến bây giờ nếu mà so sánh thì nó phải gấp đôi năm 2019, ngay trong mùa Covid. Cái việc tracking ấy đều đặn, nó ngoài cái việc là cho chúng ta biết rõ là chúng ta có đạt được mục tiêu hay không, nó cho chúng ta biết rõ cái tình hình, trạng thái của từng người một, từng nhóm một trong công ty. Ai đang làm tốt, ai đang làm chưa tốt, chỗ nào là vấn đề, chỗ nào là có thể yên tâm. Và vì chúng ta biết rất rõ nên là chúng ta ra quyết định nó rất là chuẩn. Vào cái khi mà chưa có cái công cụ nào để mà tracking được như vậy thì mình chỉ có tracking với cả các bạn phó giám đốc thôi. Nhưng do các bạn phó giám đốc không có cái cách tracking nào đó giống mình với các bạn trưởng phòng, nên là cái thông tin mà các bạn phó giám đốc đẩy lên mình ấy, và cái lúc chưa áp dụng OKR ấy, nó không có quá nhiều giá trị, nó cũng không đúng. Và mình chỉ lờ mờ hiểu rằng là ở trong công ty ấy có chỗ nó đang bị hỏng. Và mình cố gắng là mình đi mình bịt. Cho đến lúc mà hai tay hai chân của mình không bịt nổi nữa là lúc đấy là chào thua. Nhưng khi làm OKR, mình nhìn rõ luôn là công ty có bao nhiêu chỗ lỗ hổng, phòng ban nào, nhân sự nào, quy trình nào, con người nào. Và nếu mà mình nhìn thấy nhiều lỗ hổng quá ấy, thì mình bắt đầu đưa các cái lỗ hổng đó, đưa các cái vấn đề đó thành các cái bộ OKR các quý để xử lý dần dần, cho tới khi mà các lỗ hổng nó không còn nhiều. Đấy. Nó có một tình trạng của chúng ta khi làm CEO ấy, đó là khi chúng ta xử lý một vấn đề rồi, chúng ta quay ra xử lý vấn đề khác, thì quay trở lại vấn đề kia nó lại xuất hiện tiếp. Thì với OKR nó tránh được cái tình trạng đó. Bởi vì là dù một công việc nó đã được fix rồi, một lỗ hổng nó đã được fix rồi, nhưng nếu nó vẫn đang còn là cái thứ quan trọng ảnh hưởng đến hiệu suất thì nó vẫn nằm trong OKR. Chúng ta vẫn tiếp tục theo dõi nó thông qua các cái cuộc check-in với nhân viên. Cho nên nó không có cái tình trạng là
cái lỗi đấy nó quay trở lại một lần nữa. Nói thế thì cũng không phải có mình thấy nha, cứ khi nào ấy bọn mình check in mà nó chệch choạc, mà cảm thấy mọi thứ nó an tâm rồi, bắt đầu theo dõi nó kém đi ấy, thì vấn đề đấy nó lại quay trở lại. Nhưng khi vấn đề quay trở lại, bọn mình chỉ cần xốc lại cái việc là lại phải check in một cách nghiêm túc, thì vấn đề lại tiếp tục được được xử lý. Cái sự sung sướng của một người quản lý, một CEO, của một người lãnh đạo khi sử dụng OKR đó là mình hoàn toàn nắm rõ được là công ty mình đang ở tình trạng nào. Và nói một cách vừa vui vừa thật, đó là gì? Chúng ta biết luôn là khi nào công ty mình sẽ xong phim. Chúng ta biết luôn khi nào công ty sẽ phá sản. Đấy. Và không có cái nỗi sợ nào nó đáng sợ bằng việc mơ hồ. Mơ hồ là sao? Công ty vẫn đang phát triển, không biết lúc nào nó chết. Nó giống như là treo đao ở trên đầu ấy, treo rìu ở trên đầu ấy, rất là đáng sợ. Còn nếu mà chúng ta biết cái rìu vào giờ phút nào nó sẽ bổ xuống ấy, thì không sao cả. Thậm chí là gì? Chúng ta sẵn sàng chuẩn bị cho giờ phút mà cái doanh nghiệp đấy nó thất bại. Xem nào, từ lúc làm OKR đến giờ thì chính thức thì mình chưa có doanh nghiệp nào mà đã phải đóng cửa tiếp. Lúc trước mình có đóng cửa 1-2 doanh nghiệp trong 6-7 doanh nghiệp mà mình có tham gia và mình mở. Còn đến bây giờ thì chưa có doanh nghiệp nào mình phải đóng. Có một doanh nghiệp suýt phải đóng, nhưng mà mình khá là thoải mái bởi vì là mình biết trước cái chuyện đó trước cả 1-2 tháng trời. Vì mọi thứ nó cho thấy rằng là mình không thể xử lý được nữa, và mình cảm thấy mọi thứ nó bình thường, không sao cả. Sợ nhất là hoạt động trong tình trạng là không biết bao giờ là cái rìu nó sẽ bổ xuống. Thì đấy là những cái câu chuyện của mình đã cảm nhận được, thu nhận được khi mà mình làm OKR, khi mà mình tiến hành tracking. Mình thấy là cái tracking nó không hẳn là cái lợi ích, nó không chỉ là cái lợi ích mà nó còn là cái yêu cầu bắt buộc khi làm OKR. Và khi chúng ta tracking đều đặn thì cái lợi ích của cái việc là theo dõi và điều chỉnh bắt đầu là nó sẽ phát huy. Bất cứ khi nào mình muốn yên tâm về công ty ấy, mình chỉ cần làm check-in thật là kỹ thôi là mọi thứ nó lại ok. Thì sẽ có một cái livestream khác mình nói kỹ hơn mọi người về lợi ích của cái việc check-in. Nó không chỉ giúp chúng ta phát hiện ra các vấn đề từ sớm, thay đổi cách làm, xử lý vấn đề từ sớm, mà nó còn giúp chúng ta rất nhiều thứ khác nữa. Thì mình sẽ nói trong một cái livestream khác. Đúng là nhân viên im ỉm đi nếu mình không nhớ. Chuyện đấy là chuyện bình thường. Nhưng mà vấn đề ngược lại mới hay cơ. Bản thân sếp cũng im ỉm đi nếu mà sếp gặp lỗi, nhân viên nó không nhớ, sếp cũng cố tình im ỉm. Nhưng mà nếu mà tracking theo luật thì chẳng ai ngại gì những việc đấy, cứ nói ra để còn sửa. Thì đấy là mình chia sẻ xong cái lợi ích thứ tư của OKR, đó là tracking. Nó ứng với superpower, tức là siêu quyền lực thứ tư trong cuốn sách Measure What Matter, là theo dõi và điều chỉnh. Trong livestream sau là livestream thứ 5, livestream cuối cùng trong chuỗi 5 livestream giới thiệu về lợi ích của OKR, mình sẽ trình bày cái lợi ích cuối cùng, đó là stretching, tức là sự kéo giãn, là lợi ích lớn nhất, tuyệt vời nhất, kinh khủng nhất, bá đạo nhất, bla bla nhất của OKR. Nó sẽ trả lời câu hỏi tại sao những tổ chức lựa chọn OKR lại có cơ hội dẫn đầu thị trường. Tại sao những tổ chức thực hiện lựa chọn OKR làm tư tưởng quản trị lại là những cái tổ chức mà có tốc độ phát triển rất là nhanh. Chúng ta cũng sẽ kỳ vọng vào chuyện là khi áp dụng OKR chúng ta sẽ được hưởng một phần nào đó lợi ích của thứ 5, lợi ích kéo giãn, lợi ích kéo dài, lợi ích mở rộng. Chúng ta thích đọc cái tên nào được, stretching, tức là chúng ta cảm tưởng cơ thể chúng ta nó kéo giãn hơn, và sau đó nó có khả năng bứt phá hơn lên một cái tầng cao mới. Đấy, thì trên đây là tất cả các cái nội dung của mình về lợi ích thứ tư, lợi ích tracking.